Namaste everyone. How are you? Fine. So, small talk a little bit because long time we don't have a meditation meeting. Mình muốn chia sẻ một chút xíu tại vì lâu rồi chắc là mọi người cũng chưa có tập thiền đúng không ạ? Okay. So how many people here believe in the God? Ở đây có bao nhiêu người mình tin vào đối với một số người thì là Phật giáo này, có một số người thì là đạo này và cái thần thánh ạ. How many people believe in the ancestor? Bao nhiêu người ở đây thì mình tin vào tổ tiên của mình ạ? Không có tay khác. Nói có người khác không? Okay. Bao nhiêu người people thinking that the God inside of you? Bao nhiêu người thì mình nghĩ là ở bên trong mình là tồn tại những cái vị mà mình đang thờ cúng, mình đang thờ tụng ạ. Có cái cả. So, Phật không để Chúa, đúng không? The God is not in the temple. So some people thinking that the God is inside. Chắc là vậy là cái vị thần, cái vị thánh, cái vị Phật không phải đang ở trong chùa trong đền đâu, đúng rồi, đang ở trong bản thân mình. So now I'm going to talk with you something very important and scientifically, the things I already experienced. Bây giờ thì chị chia sẻ một chút xíu một số điều mà thầy đã tự cảm nhận được, tự trải nghiệm được ạ. Okay, the first thing, that God is not inside the body. Đầu tiên là cái vị thần linh, cái vị thần thánh, vị Phật Chúa không có ở trong cơ thể của mình. There is somebody inside the body which is connect with the God after. After he connect, you have something inside the body which is help you to connect with the God after. Mà chính trong bản thân mình nó có một cái năng lượng, một cái nguồn đó kết nối với những vị thần linh đó. It's called the Kundalini. Gọi là Kundalini ạ. The Kundalini is called the one snake. It's like a snake into your down in the private part inside. Và cái Kundalini là biểu tượng của con rắn ạ. Thì con rắn này nó ở trong cơ thể mình, bắt đầu từ phần dưới, phần xương cụt, phần đốt sống cuối cùng của mình. So it's help you to become pure. Pure means you don't have any sickness inside. Và cái con rắn là cái Kundalini này nó sẽ giúp cơ thể mình luôn luôn thanh lọc, luôn luôn sạch, không có bị bệnh. So that Kundalini only when Kundalini walk into the body is something is you have a headache, somebody have a pain on the neck, shoulder pain, knee pain. Kundalini wake up and it's going to help you all the body part, all the pain. Và Kundalini này ở trong cơ thể mình thì sẽ giúp cho mình sẽ không có bị bệnh hay là bị đau ở hoặc là cả, bởi vì nó trải dài suốt từ phần đốt sống cột lên tới phần đỉnh đầu của mình. Nếu mình có bị đau đầu hay là đau nhức mỏi vai, bất kỳ bộ phận trên cơ thể, khi mình đánh thức được cái Kundalini thì sẽ giúp mình không tránh xa mọi bệnh tật. So when you become completely unlock, không nói like unlock, head down, head swinging, ok, nó rồi, nó ăn rồi, nó tiến rồi. Sau đó, the Kundalini help to connect up. Và sau khi cơ thể mình đã thanh lọc rồi, như những thầy vừa chia sẻ là thì Kundalini này sẽ giúp mình kết nối với lại những thần linh, thần thánh và những cái vị mà mình tin vào đó ạ. So how many people believe in you have power inside? Believe. Mọi người ở đây có bao nhiêu người mình tin rằng là mình có bao nhiêu năng lượng trong cơ thể ạ? So today we will feel that. Hôm nay mình sẽ cảm nhận được năng lượng này ạ. Okay, some people cannot feel because their mind is completely meshed. They cannot feel. Only they feel only dark. And some people can feel something moving into your body. Và mình thì có thể sẽ một số người sẽ không cảm nhận được, bởi vì là tâm trí mình luôn luôn là xáo động, luôn luôn suy nghĩ đến những việc khác và sẽ không có cảm nhận được cái nguồn năng lượng này. Understand? Okay. So second thing, if you feel tired or something like that by the sitting, you please jump arm, make the leg straight. No, make the leg straight, or don't open the eyes. Don't open. Và trong lúc thiền, trong lúc thiền thì nếu mà mọi người có thấy mỏi chân, đau chân thì có thể ngồi thả lỏng duỗi chân về phía trước ạ, nhưng mà cố gắng là không mở mắt. And now what you will see, I'm telling you first. What you going to see?
Bây giờ thầy sẽ hướng dẫn trước này cho chị trước ạ. So first, some people will see color on the hair. Colors. Và người mình sẽ có thấy là ở phần giữa đôi lông mày của mình và giữa trán của mình sẽ có thấy có một vài màu sắc. Ai mắc vào, mắc thái, mắc vào. Và The con mắt thứ ba đó là second, the people will feel something on the spinal cord. Is something moving into your body. và cũng sẽ có một vài người khi thực hiện bài thiền này cũng sẽ cảm thấy là ở trong cuộc sống của mình đang có những chuyển động. It's not bingham, it's not simple. It's something wow inside. Nó không phải là cảm giác như bình thường mà người vẫn bình thường đâu ạ, thì có một cái gì khác biệt đó, cái khác biệt một chút xíu. So if you feel something like that, you inside your heart, you say thank you to your God. Nếu mình có cảm thấy một cái gì đó khác biệt ở từ trong tâm của mình, trong trái tim của mình sẽ nói cảm ơn với các vị thần, cái vị mà mình đang tin tưởng, mình đang thờ phượng. And most of the person will think very massage on that. Và sẽ có một số người cũng sẽ cảm thấy là sẽ thư giãn phần đầu hơn, như là đầu óc của mình thư giãn hơn. Are you understand? Mình có hiểu không ạ? Understand? Okay, so please, hai chân thẳng, we stretch a little bit spinal cord. Okay? Simple, open your legs. Open. Hai tay. Đệm tay. So, cố gắng cho khối tay thẳng được. Elbow straight. Straight. Nice. Good. Down. Down. Xuống ạ. Backward. Vòng ra sau. And move your one more time and stretch. Kéo căng. Stretch one. Stretch one. Yeah. Good. One more time up. Tay giữ thẳng lưng nào, kéo căng tay lên. Backward. Back. Kéo thẳng ra Back. sau. Back. Down. Good. And again up. Stretch. Stretch. Kéo. Rồi. Hai tay lên sau. Chống tay vào sau. Right. Simple neck stretch. Kéo căng phần cổ. Stretch more. Căng nữa nào. Inhale up. Hít vào lên. Thẳng. Rồi. One more time. Up. Two. Lần nữa là kéo căng cổ ra sau. Down. The last time. Lần cuối nào. Up. Rồi. Next. Simple. Bend your knees. So, hai tay lên. Go on the right side. Stretch your spinal cord. Back side. Vặn lưng bên phải. Inhale up. Hít vào về giữa. Exhale. Stretch. Kéo căng. Inhale. Exhale. Inhale. Exhale. Inhale. One leg, tay phải về sau hông. Kéo. Tay phải về sau thôi. Tay trái để lên đùi. Inhale. Again, the left hand backward. Okay. Inhale. Last time. 5. Inhale. Exhale. Inhale. Rồi. Hai tay lên sau, đến tay. Đeo sau là Khối tay thẳng. Tập trung ngược. Kéo. Cổ lên, bên ngược. Slowly down, Chúng ta xuống. down, down, down. Then, okay, relax. Okay, so now here you all, everyone sit how you like. You can sit long. You want to sit like this, okay? You want to sit like this, cũng được. The pose you can stay long time. Nhưng mọi người chọn tư thế ngồi sao cho thoải mái nhất, tư thế nào mình có thể giữ được lâu trong thời gian lâu nhất ạ. Ngồi sao cho thoải mái nhất. Và cố gắng giữ tư thế này trong suốt bài tập nha. Okay, so everyone. So now, hai tay. No,
Đâm chạm. Đâm nhé. Chạm đầu ngón tay cái là no ạ. Okay. So now. No. Yeah, don't touch. Dạ không chạm là xin lỗi ạ. Okay. So only focus on your breath. If you feel something happening into your body, stop it. Bây giờ mình sẽ chỉ tập trung vào nhịp thở và hơi thở của mình thôi. Nếu mà có cảm thấy gì sao nhãng hay là cảm thấy cơ thể có gì khác biệt thì mình ngưng lại. And then close your eyes. Nhắm mắt lại. Think about your God, Hãy nghĩ về vị thần linh mà mình đang thờ phụng. your ancestor. Nghĩ về tổ tiên của mình. I love her. Close your eyes. Thì mình nhắm mắt lại. And then just focus on your third eyes. Tập trung vào điểm giữa đôi lông mày, xem về con mắt thứ ba. गिराज्ञानगोतीतमीशं गिरीशं करालं महाकालकालं कृपालं गुणागार संसार पारं नतोऽहम् नमामि शमीशान निर्वाणरूपम्
तुषाराद्रिसङ्काशगौरं गभीरं मनोभूतकोटिप्रभाश्रीशरीरं स्फुरन्मौलिकल्लोलिनी चारुगङ्गा लसद्भालभालेन्दु कण्ठे भुजङ्गा चलत्कुण्डलं भूसुनेत्रं विशालं प्रसन्नाननं नीलकण्ठं दयालं मृगाधीशचर्माम्बरं मुण्डमालं प्रियं शङ्करं सर्वनाथं भजामि। नमामि शमीशाननिर्वाणरूपं विभुं व्यापकं ब्रह्मवेदस्वरूपम्। प्रचण्डं प्रकृष्टं प्रगल्भं परेशम् अखण्डम् अजं भानुकोटिप्रकाशं त्रयशूलनिर्मूलनं शूलपाणिं भजेऽहं भवानीपतिं भावगम्यम्। नमामि शमीशाननिर्वाणरूपं विभुं व्यापकं ब्रह्मवेदस्वरूपम्। कलातीतकल्याणकल्पान्तकारी सदा सज्जनानन्ददाता पुरारी चिदानन्दसन्दोह मोहापहारी प्रसीद प्रसीद प्रभो मन्मथारी न यावत् उमानाथ पादारविन्दं भजन्ति लोके परे वा नराणां न तावत् सुखं शान्ति सन्तापनाशं प्रसीद प्रभो सर्वभूताधिवासम्। नमामि शमीशाननिर्वाणरूपं विभुं व्यापकं ब्रह्मवेदस्वरूपम्। न जानामि योगं जपं नैव पूजां न तोऽहं सदा सर्वदा शम्भुतुभ्यं जराजन्म दुःखौघतातप्यमानं प्रभो पाहि आपन् नमामीश शम्भो। नमामि शमीशाननिर्वाणरूपं विभुं व्यापकं ब्रह्मवेदस्वरूपम्। विभुं व्यापकं ब्रह्मवेदस्वरूपम्। विभुं व्यापकं ब्रह्मवेदस्वरूपम्। रुद्राष्टकम् इदं प्रोक्तं विप्रेण हर्तोषये ये पठन्ति नरा भक्त्या तेषां शम्भो प्रसीदति। इति श्री गोस्वामी तुलसीदासकृतम् ॐ नमः शिवाय ॐ नमः शिवाय ॐ नमः
शिवाय ॐ नमः शिवाय नमामि शमीशान निर्वाणरूपं विभुं व्यापकं ब्रह्मवेदस्वरूपं निजं निर्गुणं निर्विकल्पं निरीहं चिदाकाशमाकाशवासं भजेऽहम् नमामि शमीशाननिर्वाणरूपं विभुं व्यापकं ब्रह्मवेदस्वरूपम् निराकारमोङ्कारमूलं तुरीयं गिराज्ञानगोतीतमीशं गिरीशं करालं महाकालकालं कृपालं गुणागार संसार पारं नतोऽहम् नमामि शमीशाननिर्वाणरूपं विभुं व्यापकं ब्रह्मवेदस्वरूपम् तुषाराद्रिसङ्काशगौरं गभीरं मनोभूतकोटिप्रभाश्रीशरीरं स्फुरन्मौलिकल्लोलिनी चारुगङ्गा लसद्भालभालेन्दु कण्ठे भुजङ्गा जलत्कुण्डलं भूसुनेत्रं विशालं प्रसन्नाननं नीलकण्ठं दयालं मृगाधीशचर्माम्बरं मुण्डमालं प्रियं शङ्करं सर्वनाथं भजामि नमामि शमीशाननिर्वाणरूपं विभुं व्यापकं ब्रह्मवेदस्वरूपम् प्रचण्डं प्रकृष्टं प्रगल्भं परेशम् अखण्डम् अजं भानुकोटिप्रकाशं त्रयशूलनिर्मूलनं शूलपाणिं भजेऽहं भवानीपतिं भावगम्यम् नमामि शमीशाननिर्वाणरूपं विभुं व्यापकं ब्रह्मवेदस्वरूपम् कलातीतकल्याणकल्पान्तकारी सदा सज्जनानन्ददाता पुरारी चिदानन्दसन्दोह मोहापहारी प्रसीद प्रसीद प्रभो मन्मथारी न यावत् उमानाथ पादारविन्दं भजन्ति लोके परे वा नराणां न तावत् सुखं शान्ति सन्तापनाशं
प्रसीद प्रभो सर्वभूताधिवासम् नमामि शमीशाननिर्वाणरूपं विभुं व्यापकं ब्रह्मवेदस्वरूपम् न जानामि योगं जपं नैव पूजां न तोऽहं सदा सर्वदा शम्भुतुभ्यं जराजन्म दुःखौघतातप्यमानं प्रभो पाहि आपन् नमामि शम्भो नमामि शमीशाननिर्वाणरूपं विभुं व्यापकं ब्रह्मवेदस्वरूपम् विभुं व्यापकं ब्रह्मवेदस्वरूपम् विभुं व्यापकं ब्रह्मवेदस्वरूपम् रुद्राष्टकम् इदं प्रोक्तं विप्रेण हर्तोषये ये पठन्ति नरा भक्त्या तेषां शम्भो प्रसीदति इति श्री गोस्वामी तुलसीदासकृतम् ॐ नमः शिवाय ॐ नमः शिवाय ॐ नमः शिवाय ॐ नमः शिवाय नमामि शमीशाननिर्वाणरूपं विभुं व्यापकं ब्रह्मवेदस्वरूपं निजं निर्गुणं निर्विकल्पं निरीहं चिदाकाशमाकाशवासं भजेऽहम् नमामि शमीशाननिर्वाणरूपं विभुं व्यापकं ब्रह्मवेदस्वरूपम् निराकारमोङ्कारमूलं तुरीयं गिराज्ञानगोतीतमीशं गिरीशं करालं महाकालकालं कृपालं गुणागार संसार पारं नतोऽहम् नमामि शमीशाननिर्वाणरूपं विभुं व्यापकं ब्रह्मवेदस्वरूपम् तुषाराद्रिसङ्काशगौरं गभीरं मनोभूतकोटिप्रभाश्रीशरीरं स्फुरन्मौलिकल्लोलिनी चारुगङ्गा लसद्भालभारेन्दु कण्ठे भुजङ्गा जलत्कुण्डलं भूसुनेत्रं विशालं प्रसन्नाननं नीलकण्ठं दयालं मृगाधीशचर्माम्बरं मुण्डमालं प्रियं शङ्करं सर्वनाथं भजामि
नमामि शमीशाननिर्वाणरूपं विभुं व्यापकं ब्रह्मवेदस्वरूपम्। प्रचण्डं प्रकृष्टं प्रगल्भं परेशम् अखण्डम् अजं भानुकोटिप्रकाशं त्रयशूलनिर्मूलनं शूलपाणिं भजेऽहं भवानीपतिं भावगम्यम्। नमामि शमीशाननिर्वाणरूपं विभुं व्यापकं ब्रह्मवेदस्वरूपम्। कलातीतकल्याणकल्पान्तकारी सदा सज्जनानन्ददाता पुरारी चिदानन्दसन्दोह मोहापहारी प्रसीद प्रसीद प्रभो मन्मथारी न यावत् उमानाथ पादारविन्दं भजन्ति ह लोके परेवा नराणां न तावत् सुखं शान्ति सन्तापनाशं प्रसीद प्रभो सर्वभूताधिवासम्। नमामि शमीशाननिर्वाणरूपं विभुं व्यापकं ब्रह्मवेदस्वरूपम्। न जानामि योगं जपं नैव पूजां न तोऽहं सदा सर्वदा शम्भुतुभ्यं जराजन्म दुःखौघतातप्यमानं प्रभो पाहि आपन् नमामीश शम्भो। नमामि शमीशाननिर्वाणरूपं विभुं व्यापकं ब्रह्मवेदस्वरूपम्। विभुं व्यापकं ब्रह्मवेदस्वरूपम्। विभुं व्यापकं ब्रह्मवेदस्वरूपम्। रुद्राष्टकम् इदं प्रोक्तं विप्रेण हर्तोषये ये पठन्ति नरा भक्त्या तेषां शम्भो प्रसीदति। इति श्री गोस्वामी तुलसीदासकृतम् ॐ नमः शिवाय ॐ नमः शिवाय ॐ नमः शिवाय ॐ नमः शिवाय। नमामि शमीशाननिर्वाणरूपं विभुं व्यापकं ब्रह्मवेदस्वरूपं निजं निर्गुणं निर्विकल्पं निरीहं चिदाकाशमाकाशवासं भजेऽहम्। नमामि शमीशाननिर्वाणरूपं विभुं
कालं गुणागार संसार पारं नतोऽहम् नमामि शमीशाननिर्वाणरूपं विभुं व्यापकं ब्रह्मवेदस्वरूपम् तुषाराद्रिसङ्काशगौरं गभीरं मनोभूतकोटिप्रभाश्रीशरीरं स्फुरन्मौलिकल्लोलिनी चारुगङ्गा लसद्भालभारेन्दु कण्ठे भुजङ्गा चलत्कुण्डलं भूसुनेत्रं विशालं प्रसन्नाननं नीलकण्ठं दयालं मृगाधीशचर्माम्बरं मुण्डमालं प्रियं शङ्करं सर्वनाथं भजामि नमामि शमीशाननिर्वाणरूपं विभुं व्यापकं ब्रह्मवेदस्वरूपम् प्रचण्डं प्रकृष्टं प्रगल्भं परेशम् अखण्डम् अजं भानुकोटिप्रकाशं त्रयशूलनिर्मूलनं शूलपाणिं भजेऽहं भवानीपतिं भावगम्यम् नमामि शमीशाननिर्वाणरूपं विभुं व्यापकं ब्रह्मवेदस्वरूपम् कलातीतकल्याणकल्पान्तकारी सदा सज्जनानन्ददाता पुरारी चिदानन्दसन्दोह मोहापहारी प्रसीद प्रसीद प्रभो मन्मथारी न यावत् उमानाथ पादारविन्दं भजन्ति लोके परेवा नराणां न तावत् सुखं शान्ति सन्तापनाशं प्रसीद प्रभो सर्वभूताधिवासम् नमामि शमीशाननिर्वाणरूपं विभुं व्यापकं ब्रह्मवेदस्वरूपम् न जानामि योगं जपं नैव पूजां न तोऽहं सदा सर्वदा शम्भुतुभ्यं जराजन्म दुःखौघतातप्यमानं प्रभो पाहि आपन् नमामीश शम्भो नमामि शमीशाननिर्वाणरूपं विभुं व्यापकं ब्रह्मवेदस्वरूपम् विभुं व्यापकं ब्रह्मवेदस्वरूपम् विभुं व्यापकं ब्रह्मवेदस्वरूपम्
रुद्राष्टकम् इदं प्रोक्तम् विप्रेण हर्तोषये। Don't open the eyes. Đừng xoay hay mở mắt nha. Now take your all focus, take your both eyes on your third eye. Hãy dùng hết sự tập trung vào điểm giữa đôi lông mày. The third eye at night. Now try to put your both eyes on the third eye and try to see something by third eye. Hãy cố gắng kết nối hai con mắt của mình vào điểm giữa đôi lông mày, được xem là con mắt thứ ba, và cảm nhận, cố gắng nhìn được hết thứ gì đó từ con mắt thứ ba này. Feel Om something Namah around you, some Shivaya. energy inside the body, outside of your body. Hãy cảm nhận những luồng năng lượng Om Namah Shivaya. नमामि शमीशान निर्वाणरूपं विभुं व्यापकं ब्रह्मवेदस्वरूपं निजं निर्गुणं निर्विकल्पं निरीहं चिदाकाशमाकाशवासं भजेऽहम्। निराकारमोङ्कारमूलं तुरीयं गिराज्ञानगोतीतमीशं गिरीशं करालं महाकालकालं कृपालं गुणागार संसार पारं नतोऽहम्। तुषाराद्रिसङ्काशगौरं गभीरं मनोभूतकोटिप्रभाश्रीशरीरं स्फुरन्मौलिकल्लोलिनी चारुगङ्गा लसद्भालबालेन्दु कण्ठे भुजङ्गा जलत्कुण्डलं भूसुनेत्रं विशालं प्रसन्नाननं नीलकण्ठं दयालं मृगाधीशचर्माम्बरं मुण्डमालं प्रियं शङ्करं सर्वनाथं भजामि। Inside of your heart, everyone say thank you to your God first. Now come on. Don't open the eyes.
inside the heart you say thank you mom, mẹ, cảm ơn mẹ. Tiếp tục vào trong tim, cảm ơn mẹ, cảm ơn mẹ, Nói lời cảm ơn với mẹ của mình. cảm ơn mẹ. Ngồi, cảm ơn của mình, say thank you to you. Cảm ơn với bản thân mình. Vào trong slowly inside just think that you happy and smile on your face. Inside think you happy and smile on your face by closing eyes. Mình hãy đang nhắm mắt nào. Hãy cảm nhận từ trong tim mình đang cảm thấy niềm vui. Mắt cười, Và hãy cười nhẹ nào. smile, Nở một nụ cười. tôi vui. Tôi hết đau đâu rồi, hết chóng mặt, hết suy nghĩ. Tôi không thấy nhẹ. I feel easy. Mình cảm thấy thật nhẹ nhõm. Mình đã hết đau đầu rồi, hết chóng mặt rồi. Không còn suy nghĩ gì nữa. Slowly, hai tay đẩy chót. Nhẹ chà sát hai lòng bàn tay. Ép tay lên mắt. Từ từ mắt. Smile. Cười lên nào. Smile. Hands down. Từ từ mở mắt ra ạ. Smile. Tay xuống. Hạ tay xuống ạ. Smile. Cười lên nào. Bây giờ. So, bao nhiêu người here have a first time meditation? Nếu có ai mới tập thiền lần đầu không ạ? First time. Dạ lần đầu. You know, believe today you did meditation 40 minutes. 40 minutes. 40 minutes they do meditation. Nên mọi người có tin là mọi người đã ngồi thiền được 40 phút không ạ? So, okay. So I will ask small things from you. Thì có một vài câu hỏi nữa. Okay. How many people see the colors? Có ai thấy có màu sắc gì khác không ạ? No color. Bao nhiêu người cảm thấy năng lượng vào trong cơ thể? Nhưng mà cảm thấy năng lượng như là trong cơ thể mình, trong cơ thể mình có năng lượng mà. Thấy nó chạy trong người không ạ? Vào trong nào? Something. Nó nói, tôi hỏi chứ tôi nói rồi. Màu. 40 phút you nói xong you không biết. You think 5 phút, mấy phút đúng không? 40 phút rồi. Sắp xong rồi. You understand? So 40 phút có mọi người ở đâu? Đi đâu? Tập trung. So what you see? You not see anything. Không thấy cái gì hết ạ. Nobody. You có năng lượng. You không thấy năng lượng. Em cuối cùng có luôn, em luôn đó. You không thấy mà. You không thấy vào trong cơ thể đó. Trong não cái dòng điện nó chậm chịu đó. So, có người còn nhiều đau đâu á, không cảm thấy gì. Ít người biết tôi chắc nói. I say already, less people can feel that energy. Thì lúc nãy có là chỉ có một số ít người cảm thấy cái nguồn năng lượng đó là And just only sometimes you feel very đã. Không thấy đã thôi. Tại sao? You no thinking inside the body, you thinking outside a lot. So inside is difficult. vì mọi người nghĩ là chuyện bên ngoài nhiều quá, chuyện xung quanh nhiều quá mà không tập trung nghĩ trong suy nghĩ trong tâm mình đó, nên là chưa cảm nhận được gì nhiều. So what about you? Just sometimes my body frozen a little bit. He feels
everyone almost they did a good meditation. You already love all. Nên thầy nói là các bạn tập thiền rất là giỏi, rất là tốt ạ, như là ai cũng ngồi yên một chỗ. What about your brain now? Bây giờ có thấy tâm trí mình thế nào, thấy não mình như thế nào ạ? Is it feeling easy? Nó thấy nhẹ hơn. Tại sao lại không nói được ạ? Cần nói chút xíu, cần nói ha. It's good is experience, nhưng là có người thiền á, is when you see something you think out. Người không bình thường. Understand? So when you thiền, you are soul work, not your body work. Là lúc mà mình thiền là cái tâm của mình, cái phần linh hồn của mình nó đang hoạt động chứ không phải là cơ thể của mình đang hoạt động. Do you understand? So whenever you have a free time, 5 minutes, 10 minutes, sit for your soul. Thế nào mình có thời gian thì mình để tranh thủ ngồi khoảng 5-10 phút thôi, mình ngồi mình tỉnh lại cho linh hồn, cho tâm hồn của mình. Anyone want to ask something? Có ai muốn hỏi gì thầy không ạ? So that you can ask, no problem. Anybody want to ask something about meditation, about the pray, about to what anything about the meditation? Huh? You ask me? Yes, tôi nhìn nhiều mà. Em, you hai người, Crystal, Emma, ba, you also Martina, you giấc ngủ, sau đó you cái kia anh ngủ nè, đây là người á, you also ngủ rồi, cho nên he all ở đây, nhiều bình, nhiều nào, nhiều thông minh hơn. Yeah, just sometimes I ask myself if someone not good human being, not the lost also, they exist in my mind. So Yeah. I try to find. So nếu đó mọi người hỏi tôi nếu biết ở đây what Tây nó mới không phải understand, but you have a brain, lots of things into the brain, so you cannot feel inside the body what happening. Tại vì là mình có nhiều chuyện nó nghĩ quá, nhiều chuyện trong đầu quá, cho nên mình không biết là trong tận cơ thể của mình nó đang có chuyện gì, mình không cảm nhận được cơ thể của mình. Just tôi chém tay, đã lắm rồi. Ok, nhưng là it's chilly vào chỗ, hiểu không? It's chilly, thì đi vào chỗ. Alright, now, yeah. Anybody else, please? Won't ask yes? Còn anh muốn hỏi gì nữa không ạ? I see a lot of them. That's why I can make you. Thấy nhiều lắm rồi, cho nên là lúc nãy thầy nói là cho em thì em cũng có cảm thấy là You ask your sự nó man. chạy ở trong đầu, nó chạy xuống lưng thật, thì thầy cũng chia sẻ là để có một số người là khi mà thầy chọn thầy thì thầy sẽ đã quá, tức là chỉ là cơ thể vật lý bên ngoài thôi, nhưng mà có một số người sẽ cảm nhận được cái dòng gì nó chạy ở trong người, trong đầu luôn, mà hoặc là nó cảm thấy nó có sống rung gì đó ở quanh, ở xung quanh á, thì có một số người cảm nhận được như này, có một số người sẽ chưa. Nhớ nha, thanh lọc, cân thanh lọc sẽ biết hơn thôi. Thanh lọc hiểu không? Thanh lọc là không được. Tại sao bảo trong lọc ok? Não thôi, não bên kia và cột sống. Cột sống đảo với những con người, Phật không xuất đạo người, đảo cột sống. Cuộc sống và não căng thẳng lắm, người không nói sao, honest only thôi. Thầy chia sẻ thật là nếu mà mình còn thanh lọc là phần não của mình và cuộc sống của mình là vì não thì nó khi mà phần não được thanh lọc thì sẽ kết nối được với lại những nguồn năng lượng tốt hơn. Chị nói đi, hỏi. Vậy được không? Không
See your phone. Okay. Đấy chưa? Tôi nói the people who see color and something khác, nghĩa là không có màu, nghĩa là khác á, khác nghĩa là màu đến, không biết chút xíu khác. So you people is observation very good. You người thông minh, they are intelligent, and their observation very good. They understand everything, but they keep quiet. The people who see color. Những ai mà mình kêu là cà phê mà mình có thấy màu sắc hay là một số chỉ có khác biệt ở phần giữa phần không gọi là con thứ ba đó, thì là có thể như là những người đó thông minh hơn mình, hoặc là thông minh hơn mình cảm nhận được, mình quan sát được mọi thứ xung quanh được tốt hơn, mà biết nhiều thứ hơn, Nhưng là không nói. nhưng mà mình lại không nói. It's a color, màu. Yeah. Ai là người vào trong cơ thể rung á, rung. Có ai cảm thấy là trong cơ thể mình nó có một cái dòng điện nó chạy không ạ? No, có chút xíu nè, có người gì? Their person, the God, Phật, and you can connect very fast. Cái đến trên những người mà mình thờ phụng đó, và những người mình có thể kết nối với nhau rất là nhanh. Because they are almost tangled, almost pure inside. Yeah. Tại vì trong cơ thể mình là hầu như là đã được thanh lọc rồi. Chút xíu, không có nhiều. Ít nói xuống cho Phật á, sẽ thẳng lọc dần. Ok, tiếp theo anybody else? Hỏi tại sao lúc mà mình tập trung thì đúng không? Là mình tận tâm vô một chỗ, thì khi thầy tới mình chỉ này cái kia trong mình có nghĩa là mình sai hay là mình có đầu hay cái gì đó mạnh thì để làm gì? Ok. Này, đây ở đây tôi cần nói đây. Mỗi người á, ở đây bên này có một năng lượng vào trong cơ thể. Có mỗi người, you think không được. Ok, tôi không sợ. Tôi biết mỗi người có một năng lượng vào trong ở đâu. Ở đây là ở đâu đó cuối cùng bóng sớm á, vào trong chút xíu đi là phải làm chút xíu. Ý là đường quay ở đâu? Này, tôi chèn đúng không? Tôi chèn á, tôi có chút đá energy to help people. So, the đường á, ý là đường vào trong á, đi ra, đi với khóc xong, đường khóc xong. Tại sao tôi nói là khóc xong cần khỏe? Đi khóc xong, sau đó đi vào trong mặt bạn. Ở đây. Năng lượng đi vào trong mặt bạn ở đây. Lúc tâm thấy ở đây rung ở đây tôi sẽ thấy nó. Sau đó mắt bát sau chớp năng lượng đi cho cổ. Tại sao? Hết đau đầu nhiều đau đầu. Số ý là đường. Số chớp năng lượng đi cho ở đây ăn đau đầu. This is the way. Đường. Yeah, this is the way to go to third eye. Là cái năng lượng nó sẽ đi từ phần dưới gốc xuống, dưới cùng lên trên con mắt thứ ba. Yeah. After that, mắt ba is see ở đâu không khỏe. So first, brain was good, so is go to sit on the neck first. First go to mắt ba là cái chữ thẳng. Okay. Third eye, okay. Tại sao mình nói tập trung không với ở đây, tập trung here với ở đây. All body connect with your third eye. Everyone have a third eye. Thì có con mắt thứ ba đó, tất cả mọi cái giác quan bộ phận của cơ thể đều kết nối với con mắt thứ ba. Always, when you nhắm mắt lại á, ở đây mắt ba là cái nhắm mắt lại này tôi biết ở đây. Tôi không có nhìn với mặt, tôi nhìn với ở đây. Tôi một chân để sống. So this is the third eye. So the power, energy of your body. I am not doing any magic. I just take out your power only to help you. Thầy không có làm gì hết, thầy chỉ là đem lấy cái năng lượng từ trong cơ thể của mình thôi, năng lượng từ bên dưới thầy lấy nó đi lên đến trên cùng gọi là chỗ con thứ ba đó. Sau đó cái nguồn năng lượng nó sẽ đi xuống từ những cái bộ phận từ cái
is a runner. Sau đó run đi cho bỏ. After that they go to the center. Là Thang lok sau. Thang lok. Kundalini always helps you to make you thang lok. Only thang lok. Pure. thì Kundalini thì sẽ giúp cơ thể mình thanh lọc được tốt hơn, tại vì năng lượng lúc nãy giờ thầy làm những cái thầy làm trong cái buổi hôm nay thì thầy giúp là lấy nguồn năng lượng từ trong những hơi mình từ bên dưới phần được đốt sống cuối cùng đi lên đến trên cùng. So how many people the believe in the Kundalini? Rất là nhiều người để tin vào cái Kundalini này ạ. Okay, you believe 40 phút you nói xuống được. Có tin 40 phút nói xuống được á? This help Kundalini không? This is help you Kundalini không? Kundalini help them only to sit 40 phút. Kundalini này là hôm nay là cũng được xem như là Kundalini giúp mọi người có thể ngồi tĩnh lại trong vòng 40 phút. If you want to know more, go to the internet and this is the complete science. You can study about this. Nếu mà có muốn biết thêm thông tin thì bạn có thể về tìm thêm ở trên mạng. Đây cũng hoàn toàn là khoa học thôi, mà những cái có trên mạng mình có thể tìm hiểu thêm được ạ. So the Kundalini is the first step to understand more than normal person. Kundalini is the first step. When you understand the Kundalini, so you are not simple people. You are go out. Nếu mình đã hiểu về Kundalini rồi thì Kundalini cũng như là một bước đệm đầu tiên giúp cho mình có hiểu biết thêm so với những người bình thường khác. Kan 3 tháng ngồi xuống 1 mình. Ở đâu không? 3 tháng 1 mình ngồi xuống. Cho của mình thôi. Cho của mình không sẽ hiểu. Sau đó 3 tháng nó vào trong cơ thể sẽ biến thành trong cơ thể. 3 months at least you have to sit for yourself. No, it's up to you, don't worry. You just, when you start thinking to sit, it's third level. Nam Phúc, Mai Phúc. Nếu có thể bắt đầu bằng việc là có thể dành, không phải là dành cả 3 tháng nhưng mà chắc là để mình thành thói quen hoặc là để mình đánh thức được cái bản thân mình đó thì 3 tháng mình cũng thể khi nào có thời gian mình cứ ngồi xuống và thời gian mình cơ thể của mình. Kundalini make you all body, everything normal how we are before. Simple person, no any smartness. They make you connect up high level. Cho nên sẽ giúp mình kết nối với những nguồn năng lượng cao hơn. Cao hơn. Có ngày không tin Phật đúng không? Không tin Phật đúng không? Có ngày ít á. So I tell you, there are lots of people. They are waiting you help. Lots of people waiting for you. When you sit down for them, they come to help you. Yes, they want to sit. They're waiting for the person. When he sit, then I help. Rất là nhiều người xung quanh ở bên ngoài rất là Come chờ. on, Mike. Around here. Come around here. Live. Nhiều kiến thức. Nói là kiến thức, knowledge. They're waiting you. They're waiting for you. You wait. You do something. They help you. Cũng không thể gọi là người, đó là ý là những nguồn năng lượng, những cái ở xung quanh bên ngoài. Nếu mà mình đang đặt niềm tin đó, tức là tin của mình đặt cao đó thì rất là nhiều đang chờ mình ngồi xuống mình tỉnh lại thì họ sẽ đến họ giúp mình. Tôi không tin Phật, tôi không tin Chúa. Tôi tin năng lượng có năng lượng 100%. Ở đâu người ngồi xuống một mình á, nhìn vào trong á, nếu năng lượng ngu chứ cả. Tại sao? Vì có tối nè, đâu hiểu ở đây nè, làm cho tiền nè, gia đình này. Tôi đâu mà, ở đâu được. So who person have a time for them? Who person have a time for them? They only have that. Very less people. Những ai mà có thể dành thời gian cho những nguồn năng lượng đó cho họ thì họ sẽ đến giúp mình. You understand? Yes. Okay, so thank you for this lesson. Come on.